Chỉ cần một sai lệch nhỏ tại Biển Đông, cả vùng trời có thể rung chuyển. Đó chính là câu chuyện mà bạn sắp bước vào. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ theo dõi toàn bộ diễn biến của một vụ tấn công bất ngờ nhằm vào tàu vận tải quân sự Việt Nam, nơi đang chở theo 2 đầu đạn hạt nhân đã tháo kíp, loại hàng chiến lược luôn được bảo vệ ở mức cao nhất. Từ tín hiệu lạ trên radar, những cú đột kích táo bạo của cướp biển Thái Lan, cho đến các quyết định nghẹt thở giữa ranh giới an toàn và thảm họa. Mọi chi tiết sẽ được tái hiện rõ ràng như bạn đang đứng ngay trên buồng tàu. Nếu bạn xem trọn video này, bạn sẽ hiểu vì sao chỉ 1 phút chậm trễ cũng có thể xoay chuyển toàn bộ cục diện, giống như giữ vững cán cân mong manh giữa ánh sáng và bóng tối. Hãy bấm thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện quân sự hấp dẫn tiếp theo. Giờ thì, chúng ta bắt đầu hành trình đầy căng thẳng ngày hôm nay thôi nào. 2 giờ 3 phút sáng, mặt biển rộng lớn phía đông nam Khánh Hòa gần như không có tiếng động. Sóng chỉ nhô nhẹ thành từng đường gợn, loang ánh trắng dưới bầu trời không trăng. Không khí đặc sệt hơi ẩm của biển đêm, vậy nhưng lại có một cảm giác bất thường đang lẩn khuất đâu đó trên mặt nước tối đen. Tàu vận tải chiến lược HQ912 lặng lẽ di chuyển với tốc độ ổn định. Đây là một trong những tàu chuyên dụng hiếm hoi của Hải quân Việt Nam, được thiết kế để chở hàng cực kỳ nhạy cảm. Trong khoang đặc biệt được khóa bằng 5 tầng bảo mật độc lập là 2 đầu đạn hạt nhân đã tháo kíp, niêm phong theo quy trình nghiêm ngặt. Nhiệm vụ vận chuyển lần này là tuyệt mật, chỉ có vài cán bộ cấp cao tại Bộ Tư lệnh mới nắm đầy đủ thông tin. Trên boong tàu, gió biển thổi từng đợt lành lạnh, đèn dẫn đường được điều chỉnh xuống mức thấp nhất để tránh bị phát hiện từ xa. Toàn bộ thủy thủ đều đã quen với sự căng thẳng của những nhiệm vụ như thế này, nhưng đêm này, không khí lại loãng hơn thường lệ. Có điều gì đó giống như một bóng mờ đang theo dõi từ khoảng cách không xác định. Trong phòng tác chiến, 3 màn hình radar xoay đều, tạo nên tiếng vo nhẹ kéo dài theo chu kỳ. Sĩ quan trực ca liên tục kiểm tra độ ổn định của hệ thống. Dữ liệu hiển thị hoàn toàn sạch, không có điểm lạ. Tuy nhiên, một cảm giác khó tả vẫn khiến anh chú ý hơn mức bình thường. Với một nhiệm vụ mang tính chiến lược như thế này, chỉ một sơ hở nhỏ cũng có thể tạo ra rủi ro lớn. HQ912 giữ tốc độ 12 hải lý mỗi giờ. Khu vực mà con tàu đang đi qua vốn ít tàu cá vào ban đêm. Đường chân trời tối như một tấm màn đặc, không hề có ánh đèn từ thuyền đánh cá hay tàu thương mại. Sự vắng lặng này khiến bất kỳ tín hiệu nhỏ nào xuất hiện cũng dễ lập tức trở thành dấu hỏi. 2 giờ 4 phút, một sĩ quan kỹ thuật cúi xuống nhìn lại bảng tần số. Có một dao động rất nhẹ xuất hiện ở ngưỡng thấp nhất của giải quét, không đủ mạnh để kích hoạt cảnh báo, nhưng lại không thuộc bất kỳ mẫu tín hiệu hàng hải nào đã được xác nhận. Anh điều chỉnh độ nhạy radar lên thêm một mức. Chỉ 3 giây sau, dao động ấy xuất hiện lại, rõ hơn một chút. Một đường nhiễu mảnh như sợi chỉ chạy ngang màn hình rồi biến mất. Không có tọa độ, không có tín hiệu nhận dạng. Sĩ quan trực ca nhíu mày. Anh dựa sát vào màn hình, xác nhận lần nữa, rồi anh phát lệnh kiểm tra toàn hệ thống. Ngoài kia, mặt biển vẫn yên, vẫn không có tiếng động, nhưng một mối nguy nào đó đã vừa gõ cửa. Dao động lạ trên màn hình radar xuất hiện thêm vài lần trong khoảng thời gian ngắn. Lúc đầu, tín hiệu rất yếu, chỉ giống một đốm mờ thoáng qua. Nhưng khi sĩ quan trực ca tăng độ nhạy lên thêm một mức, đường nhiễu bắt đầu hiện rõ hình dạng từng nhịp đều. Không phải hiện tượng tự nhiên, không phải tàu cá. Tần suất và hướng di chuyển của tín hiệu cho thấy có vật thể đang tiến lại gần với tốc độ cao hơn mức bình thường trong vùng biển này. 2 giờ 6 phút sáng, một chấm nhỏ đầu tiên hiện lên ở rìa khu vực quét, cách HQ912 khoảng 19 hải lý. Chưa đầy 20 giây sau, thêm 2 chấm nữa xuất hiện ngay phía sau, tạo thành đội hình tam giác. Tốc độ của cả 3 mục tiêu dao động từ 48 đến 52 hải lý mỗi giờ. Đây là tốc độ của xuồng cao tốc có gắn động cơ tăng cường, không thể nhầm với tàu đánh cá. Đáng chú ý nhất, cả 3 mục tiêu đều không bật tín hiệu nhận dạng tự động. Sĩ quan trực ca báo cáo ngay lập tức. Trung tâm tác chiến chuyển sang chế độ theo dõi chặt. Dữ liệu được phóng lớn trên màn hình chính. Các đường di chuyển liên tục thu hẹp khoảng cách. Đội hình không hề thay đổi, giữ góc tiếp cận ổn định, giống như đang bám theo hải trình của HQ912. Nhóm cướp biển Thái Lan từng gây ra vài vụ tấn công tàu chở dầu ở vịnh Thái Lan. Nhưng trong báo cáo, hầu hết chúng di chuyển bằng xuồng gỗ hoặc xuồng composite cỡ nhỏ. Tốc độ trung bình chỉ từ 25 đến 35 hải lý mỗi giờ. Lần này khác hoàn toàn. Những tín hiệu trước mắt mang đặc trưng của nhóm hoạt động theo mô hình bán quân sự có tổ chức. Chúng không lao tới ngay mà giữ khoảng cách. Chúng áp dụng chiến thuật thăm dò radar, kiểm tra phản ứng từ phía tàu lớn. 2 giờ 7 phút, 4 chấm khác xuất hiện ở hướng đông nam, tốc độ tương đương. Tổng cộng đã có 7 mục tiêu. Đội hình mở rộng thành hình mũi tên, chia tầng rõ rệt. Đây là mô thức tiếp cận thường thấy ở các nhóm có huấn luyện, nhằm khép vòng từ nhiều hướng trong thời gian ngắn. Trên HQ912, thuyền trưởng yêu cầu tăng cường quan sát quang điện tử, camera hồng ngoại quét liên tục vùng nước phía trước.
Chỉ vài giây sau, một hình dạng đen dài lướt qua trên sóng. Thân xuồng thấp, được phủ lớp sơn hấp thụ nhiệt, gần như hòa vào mặt biển. Kiểu dáng phù hợp với loại xuồng tấn công HN-26 mà một số nhóm bán quân sự Thái Lan từng sử dụng. Động cơ của những chiếc xuồng này có thể đạt 1,20 mã lực. Khi tăng tốc tối đa, tiếng máy gần như bị dìm bởi âm của sóng, rất khó phát hiện bằng tai thường. Nhịp tiếp cận không còn là thăm dò. Đây là hành vi khóa mục tiêu. Trong phòng tác chiến, không ai cần thêm lời giải thích. Một mối đe dọa có tổ chức đang tiến đến, trực diện, rất nhanh. 2 giờ 9 phút sáng. Tín hiệu của 7 mục tiêu chỉ còn cách HQ-910, hai khoảng 11 hải lý. Thuyền trưởng ra lệnh chuyển toàn hệ thống sang chế độ cảnh giới tăng cường. Mọi mắt nhìn dồn vào màn hình radar. Đúng lúc đó, một âm thanh lạ vang lên trong phòng tác chiến. Tiếng rè nhẹ kéo dài, rồi tín hiệu chính giữa màn hình đột ngột nhòe thành dải sáng dài. Sĩ quan kỹ thuật lập tức điều chỉnh tần số quét, nhưng tiếng rè tăng độ, kéo theo những đoạn chập mạnh như ai đang cố bẻ cong toàn bộ dải tín hiệu. Chỉ vài giây sau, radar chuyển sang trạng thái trắng xóa, không còn một điểm hiển thị nào. Dữ liệu bị cuốn trôi bởi lớp nhiễu dày như xương đặc. Một bảng cảnh báo đỏ nhấp nháy liên tục bên cạnh. Hệ thống báo can thiệp điện từ bên ngoài. Đây là thiết bị gây nhiễu công suất lớn, chắc chắn được đặt trên tàu mẹ của nhóm cướp biển. Kẻ tấn công không còn dấu ý định, chúng đang cố làm mù HQ-912. GPS chuyển sang chế độ lỗi, các con số tọa độ nhảy liên tục, không có giá trị. Kênh truyền vệ tinh bị ngắt trong không đầy 1 giây. Màn hình liên lạc hiện lên dòng chữ báo mất kết nối. Trạm điều phối bờ cũng không thể gửi bất kỳ lệnh phản hồi nào. HQ-912 bị cô lập hoàn toàn. Trong phòng điều khiển trung tâm, đèn báo trên bảng thiết bị liên tục chớp. Hệ thống điều hướng phụ chập chờn, mỗi lần bật lên là một tiếng kêu ngắn phát ra từ bộ xử lý. Đường truyền dữ liệu nội bộ xuất hiện những khoảng nhiễu loạn, một số cảm biến trên mạn trái chuyển sang trạng thái không khả dụng. Tiếng gió rít bên ngoài hòa với tiếng điện tử réo vang lên từng hồi, khiến không gian trở nên nặng nề. Thuyền trưởng ra lệnh chuyển sang điều khiển thủ công, nhưng tín hiệu điều hướng vẫn lệch nhẹ sang phải, như bị một lực kéo vô hình tác động. Cách HQ-912 không xa, tàu mẹ của cướp biển Thái Lan đang tiếp tục đẩy công suất gây nhiễu. Loại thiết bị này thường chỉ xuất hiện trong tay các nhóm có tài trợ và được huấn luyện đặc biệt. Nó không chỉ làm tê liệt radar mà còn phá vỡ toàn bộ giao thức liên lạc của tàu lớn. Từng hệ thống bị vô hiệu hóa theo thứ tự: radar, GPS, kênh vệ tinh, cảm biến ngoại vi. Một chuỗi tấn công chính xác, tính toán theo đúng quy trình của một lực lượng bán quân sự có kinh nghiệm. HQ-912 giờ giống như đang di chuyển trong bóng tối tuyệt đối, không thể nhìn, không thể nghe, và mối đe dọa đang áp sát từng phút. 2 giờ 11 phút sáng, khi HQ-912 vẫn còn đang chật vật thoát khỏi lớp nhiễu điện tử, tín hiệu từ camera hồng ngoại trên màn phải bất ngờ nhảy lên liên tiếp. Một bóng đen dài xuất hiện ngay sát mép nước, chỉ cách vỏ tàu chưa đến 2 mét, rồi một chiếc nữa. Tất cả đều đang lướt với tốc độ chậm lại, chuẩn bị áp sát. Thuyền trưởng chưa kịp ra lệnh thì âm thanh kim loại va mạnh vang lên dồn dập. Tiếng móc thép quăng lên bong nghe chát một cách khô lạnh. Những chiếc móc từ tính cỡ lớn bám chặt vào thành tàu. Dây neo từ hàng loạt xuồng cao tốc căng thẳng như những đường gân thép trong màn đêm đặc quánh. Từng cái bóng lao lên. Khoảng 30 tên cướp biển Thái Lan trang bị đầy đủ súng trường bullpup, áo giáp mỏng, kính nhìn đêm, ủng chống trượt. Chúng leo dọc theo dây thép như đã tập luyện hàng trăm lần. Mỗi bước chân đặt lên bông đều nhẹ, nhanh và dứt khoát. Không một tiếng la, không một động tác thừa. Đây không phải nhóm cướp biển lang thang. Đây là lực lượng bán quân sự có mục tiêu rõ ràng. Mục tiêu của chúng là khoang A7, nơi chứa 2 đầu đạn hạt nhân đã tháo kíp. Tiểu đội bảo vệ của HQ-912 lập tức phản ứng. Tiếng súng nổ gọn gàng trên bông. Đạn 12,7 bay thành một vệt sáng, quét qua khu vực mạn phải. Kim loại va kim loại. Tia lửa bắn ra khi đạn găm xuống lớp bông thép dày. Trong nhóm bảo vệ, hạ sĩ Trần Văn Kỳ, 23 tuổi, là người đứng gần khu vực bị đột kích nhất. Anh vừa bị hất ngã bởi cú rung mạnh từ đợt nhiễu điện từ lúc trước. Lưng vẫn còn đau ấm ấm. Nhưng khi thấy các bóng người đang lao về phía khoang chứa, anh bật dậy gần như ngay lập tức. Kỳ biết rõ nhiệm vụ trọng tâm của tiểu đội không phải tiêu diệt địch bằng mọi giá. Mục tiêu cao nhất là giữ khoảng cách, ngăn bất kỳ ai tiếp cận khoang đặc biệt. Kỳ nhanh chóng trườn ra sau một thùng thiết bị, kéo khóa khẩu cabin, đạn vào nòng. Anh thở sâu một nhịp rồi ngóc đầu quan sát. Trước mặt anh, 2 tên cướp đang áp sát khoang A7. Một tên mang theo thiết bị phá khóa, hình vuông, viền thép, nặng chừng 8 kg. Tên còn lại giữ chặt súng, che chắn phía trước. Kỳ lao ra. Anh bắn 2 loạt ngắn, từng tràng đạn vạch ra những đường sáng cắt ngang màn đêm. Một tên phải lùi lại, trượt chân vì đạn găm sát mép giày. Thiết bị phá khóa rơi xuống bùng, phát ra tiếng vang lớn.
Phía sau lưng Kỳ, đồng đội bắn thêm một đợt yểm trợ. Ánh lửa từ nòng súng lóe lên liên tục, chiếu sáng cả một góc bom. Những tia đạn xẹt qua các thanh lan can thép, tạo nên âm thanh sắc lạnh. Nhưng số lượng địch quá đông, chúng chia đội hình, vừa bắn vừa ép sát từ hai hướng. Mỗi bước tiến của chúng đều được che chắn bằng những tấm khiên nhẹ chống đạn loại mỏng. Cuộc cận chiến thật sự bắt đầu. Và khoang A7 chỉ còn cách bọn chúng vài bước chân. 2 giờ 12 phút sáng, tiếng súng trên bong vẫn chưa dứt thì một tín hiệu nhiệt bất thường xuất hiện trên camera hồng ngoại. Từ phía xuồng chỉ huy của nhóm cướp biển Thái Lan, hai vật thể nhỏ, nóng rực tách khỏi mặt nước bằng quỹ đạo thẳng đứng. Chúng là drone tự sát cỡ nhỏ, loại chỉ cần vài giây để tăng tốc đến mục tiêu. Hạ sĩ Kỳ nhìn thấy ánh sáng đỏ nhấp lên từ màn trái. Anh kịp nhận ra điều gì đang diễn ra nhưng không còn đủ thời gian để cảnh báo. Drone thứ nhất lao thẳng vào vách radar phụ. Bùm! Một vụ nổ sắc gọn làm rung toàn bộ khoang trên. Tấm anten chính bị hất văng sang một bên. Các mảnh thép xoay tít trong luồng gió biển. Ánh sáng bùng lên trong thoáng chốc rồi tắt ngay, để lại những tia lửa nhỏ rơi xuống bùng như bụi kim loại. Drone thứ hai không hề chậm lại. Nó bổ nhào vào đài chỉ huy trong đúng 3 giây. Bùm! Một tiếng nổ mạnh hơn, sâu hơn. Toàn bộ khu vực điều khiển chấn động. Kính chắn gió vỡ thành hàng trăm mảnh nhỏ. Các bảng điều khiển phía sau bị đánh bật khỏi vị trí. Dây cáp chập điện lóe sáng liên tục. Hệ thống lái chính bị tê liệt ngay lập tức. Thuyền trưởng cố điều khiển bằng bàn lái phụ nhưng bảng điều khiển chỉ nháy lên vài tia sáng rồi tắt hẳn. HQ912 nghiêng nhẹ sang phải. Sau đó nó bắt đầu trôi tự do theo quán tính, không còn khả năng giữ hướng. Bên dưới, động cơ vẫn hoạt động nhưng không thể phản hồi lệnh. Toàn bộ hệ thống định hướng bị vô hiệu hóa chỉ trong chưa đầy 10 giây. Một dấu hiệu cho thấy đối phương đã nghiên cứu kỹ cấu trúc tàu trước khi tấn công. Trên buồng, gió quất mạnh hơn do tàu đổi góc. Các thủy thủ phải bám chặt tay vịn để tránh ngã. Hạ sĩ Kỳ nghe tiếng kim loại rung lên thành từng nhịp ngắn. Anh ngẩng lên và thấy anten phụ rơi xuống, xoay vài vòng rồi đập mạnh vào bong. Cướp biển Thái Lan cũng nhận ra thời điểm thuận lợi. Chúng tăng tốc áp sát hơn nữa, tiếp tục leo lên từ cả hai mạn. Ánh đèn từ những chiếc xuồng quét ngang qua mặt buồng, tạo ra các dải sáng chập chờn. HQ912 đang mất quyền kiểm soát, mất liên lạc, mất lái. Giữa biển đêm rộng lớn, con tàu chở 2 đầu đạn hạt nhân đang trôi trong trạng thái mong manh nhất. Và kẻ tấn công thì đã ở ngay trước cửa khoang đặc biệt. 2 giờ 14 phút sáng. Cách vị trí của HQ912 khoảng hơn 100 hải lý về phía đông. Một máy bay tuần thám P-8A Poseidon của Hải quân Hoa Kỳ đang thực hiện nhiệm vụ giám sát thường kỳ. Trên khoang, hệ thống cảm biến hồng ngoại và radar quét mặt biển APW 10 vận hành liên tục, ghi lại mọi biến động bất thường trong khu vực. Phi công phụ kiểm tra lại giải tín hiệu nhiệt xuất hiện ở rìa màn hình. Ban đầu, nó chỉ giống một vùng sáng nhỏ, không rõ nguồn phát. Tuy nhiên, sau 3 lượt quét liên tiếp, khu vực ấy bất ngờ loang rộng, tạo thành một điểm phát xạ nhiệt lớn. Đây là dấu hiệu của vụ nổ hoặc hoạt động công suất cao trên mặt biển. Hệ thống APW-10 được thiết kế để xuyên qua nhiều dạng nhiễu điện tử cấp thấp. Khi chuyển sang chế độ quét tăng cường, radar lập tức hiển thị một vùng nhiễu điện từ dày bao quanh một mục tiêu lớn. Mọi đường nét của mục tiêu chính giữa đều bị kéo dài bởi sóng nhiễu, nhưng hình dáng tổng thể vẫn nhận ra được. Một tàu vận tải cỡ lớn, dài gần 100 mét, đang trôi lệch và không có dấu hiệu kiểm soát hướng. Điều khiến kíp trực trên P-8A chú ý hơn là việc chiếc tàu không còn xuất hiện trên hệ thống nhận dạng hàng hải. Tín hiệu AIS của mục tiêu đã biến mất hoàn toàn. Dữ liệu so sánh cho thấy, chỉ vài phút trước, HQ912 vẫn còn được ghi nhận trên tuyến hải trình hợp lệ. Bất ngờ biến mất cùng lúc với vùng nhiễu điện từ rộng hơn 1 km vuông là điều không thể xem nhẹ. Phi công chính giảm độ cao xuống mức quan sát tối ưu. Trên màn hình quang điện tử, các xuồng cao tốc bao vây tàu vận tải hiện lên rõ ràng hơn. Chúng di chuyển theo đội hình chắn ngang mũi tàu, chia 2 mũi nhỏ ở mạn trái và mạn phải. Đây là kiểu bố trí thường thấy trong các vụ tấn công có tổ chức, không phải hành vi của nhóm cướp biển tự phát. Tổ vận hành cảm biến báo cáo thêm một chi tiết quan trọng. Trong một khung hình tăng cường, có thể thấy các điểm nóng nhỏ di chuyển sát vỏ tàu, nhiều khả năng là dấu hiệu bám dây móc hoặc đột kích lên bùng. Từ toàn bộ dữ liệu thu được, tổ bay P-8A đưa ra kết luận bước đầu. Một tàu vận tải của Việt Nam đang bị tấn công bằng biện pháp công nghệ cao, đồng thời bị cô lập khỏi hệ thống nhận dạng và liên lạc. Một yếu tố mới đã bước vào chiến trường biển đêm này. Một lực lượng quốc tế có khả năng can thiệp và động thái tiếp theo sẽ định hình toàn bộ cục diện. P-8A vừa hạ thấp độ cao thì tín hiệu cảnh báo nguy hiểm vang lên trong buồng lái. Một vệt sáng nhỏ xuất hiện phía sau bên phải, tăng tốc rất nhanh. Tổ bay lập tức nhận ra đó không phải ánh phản xạ mặt biển mà là luồng nhiệt từ một tên lửa phòng không vác vai. Từ xuồng chỉ huy của nhóm cướp biển Thái Lan, một tên đã dựng ống phóng lên vai, khóa mục tiêu vào chiếc P-8A
bằng hệ thống ngắm hồng ngoại. Tên lửa rời ống chỉ trong tích tắc, phụt lên một luồng khí nóng kéo dài, rồi lao thẳng vào quỹ đạo bám đuôi chiếc máy bay tuần thám. Cứu! Cảnh báo điện tử phát liên tục, âm thanh sắc, ngắt quãng thành từng hồi. Phi công chính xoay mạnh cần lái, nghiêng máy bay sang phải. Đường chân trời bên dưới trao nhanh, phi công phụ kích hoạt mồi bẫy nhiệt. Một loạt điểm sáng bùng lên phía sau, tỏa ra từng giải nhiệt lớn. Tên lửa thay đổi hướng trong khoảnh khắc, bị hút vào những mồi bẫy nóng hơn động cơ thật. Nó lao đến, chạm vào một điểm sáng, rồi nổ tung ngay trên không trung. Một chớp lửa ngắn, gọn, không còn sóng nhiệt truy đuổi. Nhưng hành động vừa xảy ra đã xóa bỏ hoàn toàn mọi nghi ngờ trước đó. Đây không còn là nhóm cướp biển hoạt động tự phát, không phải nhóm cơ hội. Việc sử dụng tên lửa phòng không vác vai cho thấy chúng được trang bị và huấn luyện theo tiêu chuẩn của lực lượng bán quân sự có tổ chức. Trong khoang điều khiển, phi công chính lập tức gửi báo cáo khẩn về Bộ Tư lệnh Thái Bình Dương. Nội dung ngắn gọn: một mục tiêu không xác định vừa khai hỏa bằng vũ khí phòng không. Tình huống đã vượt ngưỡng của hành vi vi phạm hàng hải thông thường. P-8A tiếp tục vòng tránh, giữ khoảng cách an toàn, nhưng kíp bay đều hiểu rõ, từ thời điểm tên lửa rời ống phóng, cục diện trên biển đã thay đổi. Đây không còn là một vụ tấn công tàu vận tải. Đây là hành động thù địch cấp độ quân sự. 2 giờ 18 phút sáng, sau cú tấn công bằng tên lửa, P-8A Poseidon chuyển sang chế độ tác chiến điện tử mà kíp bay hiếm khi phải sử dụng trong nhiệm vụ tuần thám thường kỳ. Sĩ quan điều khiển hệ thống kích hoạt bộ gây nhiễu chủ động. Một luồng sóng điện từ cực mạnh được gom lại qua anten định hướng gắn dưới bụng máy bay, tạo thành chùm xung có khả năng xuyên phá mọi lớp bảo vệ điện tử cấp thấp. Chỉ trong chưa đầy 2 giây, chùm xung đánh thẳng vào tàu mẹ của nhóm cướp biển Thái Lan. Hệ quả xuất hiện gần như tức thì. Trên tàu mẹ, màn hình radar chính nhấp nháy liên tục, rồi đổi sang màu xám bạc. Một tia sáng xanh lóe lên ở góc bông điều khiển. Các bảng mạch trên tủ liên lạc phát ra tiếng nổ nhỏ, từng tia điện chạy qua bề mặt như những sợi chỉ lửa. Đèn tín hiệu chập chờn một lúc, rồi tắt hẳn. Tiếng la hét vang lên khi bộ đàm giữa tàu mẹ và các xuồng cao tốc bị phá vỡ hoàn toàn. Chỉ còn lại những tiếng rè kéo dài. Mọi kênh tần số đều đặc nghẹt, không thể mở thêm bất cứ kênh dự phòng nào. Kẻ địch mất liên lạc ngay giữa trận tấn công. Hệ thống định vị của chúng cũng bị đánh gục. Màn hình GPS không hiển thị tọa độ, chỉ là các dấu gạch lung linh, không đọc được. Bảng điều khiển lái phụ nhận xung điện bất thường, khiến con tàu lắc mạnh sang mạn trái. Động cơ phụ tự động chuyển chế độ an toàn rồi ngắt. Ở phía ngoài, các xuồng cao tốc bắt đầu di chuyển loạn xạ. Không còn tín hiệu từ tàu mẹ. Chúng cố gắng đổi vị trí nhưng lại va gần vào nhau, tạo thành những đường vòng rối loạn trên mặt nước. Ánh đèn định vị chớp tắt thất thường do hệ thống nguồn bị ảnh hưởng. Một tên chỉ huy trên xuồng hét vào bộ đàm, nhưng chỉ nghe thấy tiếng gió và tiếng rè nặng nề. Hắn cố đánh mã hiệu bằng pháo sáng nhưng không nhận được phản hồi. Tất cả mệnh lệnh bị cắt đứt giữa khoảng không. Trên bầu trời, P-8A tiếp tục duy trì chùm sóng gây nhiễu với cường độ ổn định. Mục tiêu của Mỹ không phải tiêu diệt, mà là vô hiệu hóa hoàn toàn khả năng chỉ huy của nhóm cướp biển. Tàu mẹ mất mắt, mất tai, xuồng con mất phương hướng. Toàn bộ lực lượng tấn công rơi vào hỗn loạn chỉ sau một đợt áp chế điện tử có chủ đích. Cán cân trận đánh bắt đầu nghiêng, nhưng HQ-912 vẫn trôi tự do giữa vùng biển hỗn loạn ấy. Mối nguy vẫn chưa được giải quyết. 2 giờ 21 phút sáng, làn sóng áp chế điện tử của P-8A khiến toàn bộ đội hình cướp biển Thái Lan rơi vào trạng thái tê liệt. Nhưng trong sự hỗn loạn đó, một chuyển động khác xuất hiện, nhỏ và khó nhận ra. Nó không đến từ mặt nước, cũng không phát ra ánh sáng. Nó đến từ dưới đáy tàu mẹ của nhóm tấn công. Tín hiệu thủy âm đầu tiên vang lên như một tiếng gõ mảnh, sắc và lạnh. Sĩ quan sonar của Poseidon nhìn chằm chằm vào màn hình âm phổ. Một đường tín hiệu tần số cao vừa xuất hiện, mỏng nhưng rất rõ. Tần số này không phải của cá lớn, không phải của vật thể trôi nổi, cũng không phải tiếng động cơ xuồng. Nó là âm thanh của thiết bị lặn tự hành. Một giây sau, đường tín hiệu thứ hai hiện lên, rồi thứ ba, thứ tư. Tất cả khởi động gần như cùng lúc. Trên tàu mẹ, giữa cảnh điện tử hỗn loạn, một khoang ngầm vẫn còn hoạt động. Trong khoang ấy là 4 thiết bị AUV cỡ nhỏ, dài khoảng 1,5 mét, được thiết kế đặc biệt để lặn sâu mà không tạo tiếng động lớn. Phần thân chúng bọc hợp kim phẳng, sơn màu đen nhám để giảm khả năng phản xạ sonar. Dưới bụng mỗi thiết bị là gói thuốc nổ công nghiệp nén, tương đương gần 100 kg TNT. Không phải loại phá hủy diện rộng, nhưng đủ để gây thiệt hại nghiêm trọng nếu chạm vào đáy một con tàu cỡ lớn. Khoang ngầm mở ra bằng một cơ cấu thủy lực đơn giản, không tiếng kim loại nặng, không phát tín hiệu điện mạnh. Tất cả được thiết kế để hoạt động trong trường hợp bị áp chế thông tin. Khi cơ cấu trượt mở, 4 thiết bị AUV được đẩy nhẹ ra ngoài, rơi xuống mặt nước, rồi lập tức kích hoạt động cơ lặn. Chúng chìm xuống, biến mất khỏi tầm quan sát quang học.
xuống sâu 10m, 20m. Trên phòng sonar của P8A, các tiếng cạch nhỏ vang lên theo từng nhịp lặn. Sĩ quan sonar lập tức truyền thông tin mã hóa về sở chỉ huy vùng 4. Tại Cam Ranh, chuyên gia thủy âm nghe toàn bộ chuỗi tín hiệu và đưa ra kết luận chỉ sau vài giây. Đây là thiết bị lặn tự hành mang vật liệu nổ, không nhắm vào P8A, không nhắm vào xuồng. Chúng hướng về HQ912 theo đường thẳng, khoảng cách ước tính hơn 2 km dưới mặt biển. Tốc độ lặn giữ ở mức gần 20 hải lý mỗi giờ. Thời gian tiếp cận đáy tàu còn chưa đầy 6 phút. Không khí trong phòng chỉ huy lập tức chuyển sang trạng thái nặng nề. Đe dọa lúc này không nằm trên bông, không nằm ở các xuồng cao tốc, mà nằm ở nơi không ai nhìn thấy. Dưới mặt nước tối, nơi 4 thiết bị kim loại đang lao đi trong thinh lặng, mang theo khả năng phá hủy. Khoang chứa 2 đầu đạn đã tháo kíp. HQ912 vẫn đang trôi tự do, không thể đổi hướng, không thể tăng tốc để né tránh. Đáy tàu rộng, nặng, chậm. Kẻ tấn công thì nhỏ, nhanh, khó phát hiện. Một nhịp im lặng kéo dài trong cả hai bộ chỉ huy. Ai cũng hiểu rằng nếu 4 thiết bị này chạm vào đáy tàu, cục diện sẽ vượt khỏi mọi giới hạn kiểm soát. Ngày càng gần, ngày càng rõ tín hiệu. Và dưới mặt nước sâu, mối nguy đang lao tới như một lưỡi dao lạnh lẽo. 2 giờ 23 phút sáng, tổ bay P8A nhận thấy tốc độ của 4 thiết bị lặn tự hành không hề giảm. Tất cả đều đang giữ hướng ổn định về phía HQ912. Đây không còn là tình huống quan sát đơn thuần. Đây là nguy cơ chiến thuật ở mức cao, có khả năng gây thiệt hại lớn cho một tàu vận tải của Việt Nam đang chở hàng chiến lược. Phi công chính lập tức mở kênh báo cáo ưu tiên, truyền thẳng dữ liệu sonar và hình ảnh quang điện tử về Bộ Tư lệnh Thái Bình Dương. Báo cáo nêu rõ, một tàu của Việt Nam bị tấn công bằng thiết bị lặn chứa thuốc nổ. Khoảng thời gian còn lại cho đến lúc va chạm chỉ tính bằng phút. Tại Sở Chỉ huy vùng 4, thông tin được chuyển tới bản tác chiến. Đồ họa mô phỏng đường đi của AUV hiện lên rõ từng vạch. Các chuyên gia phân tích đánh giá rủi ro ngay lập tức. Nếu một trong 4 thiết bị chạm đáy tàu, chấn động tạo ra sẽ gây hư hại khoang, đặc biệt nơi chứa 2 đầu đạn đã tháo kíp. Dù không thể phát nổ hạt nhân, nhưng bất kỳ sự cố nào liên quan đến vật liệu nhạy cảm cũng phải tránh bằng mọi giá. Lệnh liên lạc với P8A được ban hành, nội dung ngắn gọn, ưu tiên vô hiệu hóa mục tiêu dưới nước. Tổ bay Poseidon nhận lệnh chỉ sau vài giây. Sĩ quan vũ khí báo cáo máy bay đang mang theo 4 quả ngư lôi chống ngầm Mark 54. Đây là loại vũ khí được thiết kế để truy đuổi mục tiêu nhỏ, nhanh và có khả năng lẩn sâu. Tuy nhiên, rủi ro vẫn tồn tại. Khi Mark 54 nổ ở độ sâu thấp, sóng xung kích có thể truyền lên thân HQ912, gây rung chấn mạnh. Thông tin rủi ro được phía Mỹ chuyển lại cho Sở Chỉ huy Việt Nam. Câu trả lời không chần chừ: chấp nhận rủi ro, ưu tiên bảo vệ tàu và thủy thủ đoàn. Một quyết định mang tính quốc tế được thống nhất nhanh hơn mọi dự đoán. Từ thời điểm đó, nhiệm vụ ngăn chặn mối đe dọa dưới nước chính thức được chuyển cho Poseidon của Hải quân Hoa Kỳ. Chiến trường biển đêm mở rộng ra hơn một cấp độ và cuộc truy đuổi dưới đáy nước sắp bắt đầu. 2 giờ 24 phút sáng, P8A chuyển hướng, giảm độ cao, chuẩn bị bước vào giai đoạn vũ khí. Cửa khoang bụng mở ra bằng chuyển động chậm, chắc. Bên dưới, 4 quả ngư lôi chống ngầm Mark 54 lộ ra trong ánh đèn đỏ dịu. Từng quả được cố định bằng khung giữ an toàn. Sĩ quan vũ khí bắt đầu chu trình thả. Một dòng tín hiệu xác nhận phát ra. Mark 54 sẵn sàng. Trong khoang điều khiển, bản đồ thủy âm hiển thị rõ hơn bao giờ hết. 4 thiết bị lặn tự hành đang lao thẳng theo quỹ đạo không đổi. Tốc độ giữ ở mức gần 20 hải lý mỗi giờ, đều như được lập trình trước. Khoảng cách giữa chúng và HQ912 chỉ còn chưa đến 1 km dưới nước. Phi công chính giữ máy bay ở độ cao ổn định. Tổ sonar bắt đầu đếm ngược. 3 giây nữa đến điểm thả. 3, 2, 1. 4 quả Mark 54 rời khoang cùng lúc. Chúng rơi tự do trong vài giây, sau đó bung dù hãm tốc, tạo nên những vệt trắng loang trên mặt biển tối. Khi chạm nước, các cảm biến bên trong lập tức kích hoạt. Động cơ phản lực cỡ nhỏ đánh thức toàn bộ hệ dẫn đường. Âm thanh sonar chủ động bắt đầu vang lên như những tiếng gõ kim loại thanh đều và sắc. Ping, ping, ping. Dưới mặt biển, 4 quả Mark 54 tách nhau theo hình quạt, mở rộng phạm vi bao phủ. Các tia sonar lan ra theo từng vòng tròn mỏng, quét vào khoảng không sâu phía trước. 1 giây sau, chúng bắt được tín hiệu đầu tiên. Tiếng dội lại rõ ràng, sạch, gọn, đúng tần số đặc trưng của thiết bị AUV. Mark 54 khóa mục tiêu. Hệ thống chuyển sang chế độ truy đuổi tốc độ cao. Trong phòng sonar của Poseidon, tín hiệu chuyển động của cả 8 vật thể dưới nước chồng lên nhau thành những đường cong liên tục, áp lực dồn vào từng nhịp. Mỗi vòng ping là một lần khoảng cách bị rút ngắn. Tổ sonar bắt đầu đếm ngược thời điểm giao cắt.
30 giây. 20 seconds. Dưới nước, 4 vệt sáng mờ của Mark 54 lao đi như những mũi tên thép. 4 tín hiệu của AUV tách nhẹ sang trái rồi sang phải, cố tránh, nhưng tốc độ không đủ. Mark 54 được thiết kế để bám đuổi mục tiêu nhỏ và nhanh hơn nhiều so với động cơ gắn trên thiết bị tự chế. 20 giây. Ping, ping, ping. 15 giây. Các đường cong trên bản đồ thủy âm gần như chạm nhau. Chỉ cần một cú rẽ nhỏ là va chạm sẽ diễn ra. 10 giây. Không ai nói thêm một lời. Áp lực như đang ép xuống cả khoang điều khiển. 5 giây. 4 tín hiệu của Mark 54 lao đến điểm giao nhau. Một tia sáng mạnh lóe lên trên biểu đồ. Bùm, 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 bùm. 4 vụ nổ liên tiếp vang lên dưới lớp nước sâu, tạo thành chuỗi chấn động dày đặc. Toàn bộ khu vực dưới đáy HQ-912 rung mạnh, như bị một luồng xung kích quét ngang. Nước bị đánh bật lên thành cột cao gần 10 mét, tung bọt trắng lên không trung. Trong bong tàu HQ-912, các thủy thủ bám chặt lấy tay vịn, mặt sàn rung lên từng nhịp. Nhiều người phải cúi thấp để giữ thăng bằng. Khi mặt biển dần lắng lại, tín hiệu sonar trên P8A trở về trạng thái sạch. 4 mục tiêu dưới nước biến mất hoàn toàn. Mối đe dọa nguy hiểm nhất đã được loại bỏ trong chớp mắt, nhưng trận chiến trên mặt nước vẫn chưa kết thúc. 2 giờ 20, 7 phút sáng. Khi tín hiệu dưới nước đã sạch hoàn toàn, Sở Chỉ huy vùng 4 lập tức kích hoạt phương án tiếp theo. 2 máy bay không người lái tấn công tầm trung của Việt Nam, xuất phát từ căn cứ gần nhất, đã tiếp cận vùng chiến sự. Trên màn hình điều khiển, 2 chấm xanh đại diện cho UAV hiện rõ ở độ cao ổn định, lướt qua mặt biển đen đặc như 2 lưỡi dao mỏng. Dưới đó, nhóm cướp biển Thái Lan đang rơi vào hỗn loạn. Tàu mẹ mất liên lạc, hệ thống điều khiển tê liệt, các xuồng cao tốc di chuyển rối, cố gắng tập hợp lại nhưng không có tín hiệu dẫn hướng. Chỉ huy của chúng liên tục bắn pháo sáng để ra hiệu, nhưng tất cả đều bị bỏ lỡ. Ngay lúc ấy, UAV số 1 hạ thấp độ cao xuống vị trí tấn công. Camera quang học khóa mục tiêu là chiếc xuồng chỉ huy. Chiếc đang cố gắng ra lệnh cho các xuồng còn lại thông qua các ký hiệu rời rạc. Từ khoang vũ khí, 2 quả tên lửa dẫn đường laser cỡ nhỏ được kích hoạt. Một tia sáng mỏng phát xuống mặt biển. Chốt khóa mục tiêu. 2 quả tên lửa rời giá phóng, lao xuống với tốc độ lớn, không phát ra tiếng động rõ ràng, chỉ để lại một đường sáng lạnh lẽo cắt xuyên bóng tối. Bùm, bùm. 2 vụ nổ gần như chồng lên nhau. Lửa bùng lên từ xuồng chỉ huy. Thân xuồng bị hất văng một đoạn, mảnh vỡ tung lên trong không khí rồi rơi xuống nước thành những đốm sáng tắt dần. 3 xuồng còn lại lập tức đổi hướng. Tiếng động cơ vang lên dữ dội hơn khi chúng cố tăng tốc thoát khỏi vùng nguy hiểm. Nhưng UAV số 2 đã bắt được mục tiêu mới. Nó vòng sang trái, giữ góc cao, rồi bất ngờ lao xuống như một mũi tên thép. Tên lửa thứ 3 được phóng đi. Tia laser bám sát mục tiêu giữa rối loạn. Một vụ nổ nhỏ trước mũi xuồng khiến nó lệch hướng, mất thăng bằng. Ngay sau đó, tên lửa thứ 4 bắn trúng phần hông xuồng. Bùm! Một con lửa lớn bốc lên, phản chiếu xuống mặt biển thành dải vàng đỏ kéo dài. Trong ánh sáng cháy sáng ấy, gương mặt hoảng loạn của nhóm cướp biển còn lại hiện rõ từng nét. Chúng quay đầu, cố chạy về phía tàu mẹ bị tê liệt, hy vọng vào một nơi trú ẩn cuối cùng. Nhưng từ trên cao, UAV số 1 vẫn còn đang giữ độ cao chiến thuật. Nó trông giống như một bóng đen lạnh lùng đang quan sát chiến trường, tựa như tử thần đang lặng lẽ lựa chọn mục tiêu tiếp theo. 2 giờ 30 phút sáng. Trong lúc UAV Việt Nam khóa chặt bầu trời phía trên khu vực giao tranh, đường chân trời phía tây bỗng xuất hiện một bóng đen lớn, một khối thép dài, sắc, đang xé mặt biển tiến đến với tốc độ cao. Trên radar của P8A và hệ thống chỉ huy vùng 4, tín hiệu nhận dạng hiện rõ. HQ-18 Lý Thái Tổ, tàu hộ vệ tên lửa lớp Gepard 3,9 của Hải quân Việt Nam. Khoảnh khắc con tàu hiện ra dưới ánh sáng mờ của biển đêm mang theo cảm giác nặng về uy lực. Sóng phía trước mũi tàu dựng lên thành dải trắng kéo dài, chứng tỏ động cơ đang chạy ở mức gần tối đa, không còi, không tín hiệu cảnh báo. Chỉ có tốc độ và sự quyết đoán của một lực lượng đã được huấn luyện để xuất hiện đúng thời điểm quan trọng nhất. Trên bong chỉ huy, hạm trưởng ra lệnh chuyển radar cảnh giới sang chế độ chiến đấu. Bảng điều khiển phát sáng từng vòng quét mạnh mở rộng ra xa. Chỉ trong vài nhịp quét, toàn bộ khu vực hơn 5 hải lý quanh HQ-912 hiện lên rõ ràng như được soi dưới ánh đèn. Các xuồng cao tốc của cướp biển, tàu mẹ bị tê liệt và cả vị trí của UAV đều nằm trong phạm vi kiểm soát của HQ-18. Tiếp nhận dữ liệu từ máy bay P8A, dòng lệnh vang lên trong phòng chỉ huy. Tổ vận hành liên kết dữ liệu mở kênh nhận. Toàn bộ thông tin từ Poseidon được đồng bộ vào hệ thống tác chiến của tàu Lý Thái Tổ. Hạm trưởng đánh giá tình hình trong vài giây. Cửa sổ mục tiêu trên màn hình hiện lên với màu đỏ cảnh báo, tập trung vào tàu mẹ đang trôi dạt phía nam.
Bên cạnh là 3 xuồng cao tốc còn lại của cướp biển đang cố tìm đường rút lui, chuẩn bị pháo hạm, khóa mục tiêu tàu mẹ. Lệnh phát ra dứt khoát. Khẩu pháo 76,2mm ở mũi tàu bắt đầu chuyển động. Động cơ xoay tháp pháo gầm nhẹ, kim loại chạm kim loại tạo nên âm thanh đặc trưng của hệ thống chiến đấu hiện đại. Nòng pháo hướng thẳng vào thân tàu mẹ của đối phương, khoảng cách hơn 2.000 mét, hoàn toàn trong tầm bắn hiệu quả. Các thủy thủ trên bông siết chặt dây an toàn, không ai cần nhắc nhở điều gì. Khi Lý Thái Tổ xuất hiện, chiến trường đã có người chỉ huy. Dưới mặt biển, HQ-912 vẫn trôi tự do nhưng không còn đơn độc. Trên cao, UAV Việt Nam tiếp tục giữ vị trí, sẵn sàng khóa mục tiêu bất cứ lúc nào. Bên ngoài phạm vi giao tranh, P-8A Poseidon duy trì vòng bay bảo vệ, giám sát toàn bộ khu vực. Lực lượng Việt Nam đã đến đúng lúc nhất, đúng vị trí nhất và với đầy đủ sức mạnh để kết thúc trận chiến theo cách dứt khoát nhất. 2 giờ 33 phút sáng, trên khoang chỉ huy của HQ-18 Lý Thái Tổ, không khí căng như dây thép. Hạm trưởng xác nhận lại mục tiêu một lần cuối. Tàu mẹ của nhóm cướp biển Thái Lan đang trôi dạt ở khoảng cách ổn định, không còn khả năng cơ động. Toàn bộ hệ thống vô tuyến đã bị đánh gục bởi sóng gây nhiễu. Đây là thời điểm kết thúc mối đe dọa từ đối phương bằng hỏa lực chính xác. Pháo 76,2mm sẵn sàng, khóa mục tiêu. Tháp pháo mũi tàu xoay nhẹ, nòng pháo nâng lên một góc nhỏ. Hệ thống đo xa laser quét một vệt sáng mảnh qua mặt biển, ghi nhận khoảng cách, tốc độ trôi và hướng gió. Tất cả các thông số được tính toán trong chưa đầy 1 giây. Bắn, phát pháo đầu tiên rời nòng. Tiếng nổ trầm, gọn, một vệt lửa đẩy ngược về phía sau. Quả đạn siêu thanh xé gió, tạo một đường cong hoàn hảo giữa trời đêm. Bùm! Vụ nổ đầu tiên xuyên thẳng vào khoang máy tàu mẹ. Một cột lửa màu cam phụt lên, cuộn thành dải khói dày. Bắn lần 2. Phát đạn thứ 2 lao đi nhanh hơn tiếng thở của kíp chiến đấu. Bùm! Ngọn lửa bùng mạnh hơn. Thân tàu bắt đầu nghiêng, cấu trúc kim loại méo đi dưới sức ép của vụ nổ thứ cấp từ nhiên liệu còn lại. Bắn lần 3. Phát đạn cuối cùng kết thúc toàn bộ trận chiến. Bùm! Khoang giữa của tàu mẹ nổ tung thành một quả cầu lửa lớn, mảnh vỡ bắn lên cao rồi rơi xuống mặt biển như một cơn mưa kim loại. Trong vòng vài giây, con tàu chìm vào biển lửa, không còn khả năng quay lại áp sát HQ-912 hay che chắn cho bất kỳ xuồng nào đang bỏ chạy. 3 xuồng còn lại của nhóm cướp biển lập tức hạ tốc độ. Một số tên nhảy xuống nước, giơ tay thể hiện đầu hàng. UAV Việt Nam chuyển sang chế độ quan sát, không tấn công thêm. Mệnh lệnh được ưu tiên lúc này là bắt sống, thu giữ thiết bị và bảo đảm khu vực an toàn. HQ-18 thả cano tiếp cận từng xuồng, khống chế đối tượng còn chống cự, đưa người bị thương lên bung điều trị. Một tổ kỹ thuật khác được điều sang HQ-912, kiểm tra khoang chứa 2 đầu đạn đã tháo kíp, báo cáo gửi về trong vài phút. Tình trạng ổn định, không có rò rỉ, không có nguy cơ thứ cấp. Trên boong tàu vận tải, các thủy thủ ngồi tựa vào container, mệt nhoài, mặt còn ám khói, nhưng ánh mắt sáng lên vì nhẹ nhõm. Họ hiểu rất rõ, chỉ cần một sai lệch nhỏ trong vài phút vừa qua, con tàu có thể không còn giữ được trạng thái an toàn như lúc này. Trận chiến khép lại bằng sự phối hợp chuẩn xác, dày công huấn luyện và cả bản lĩnh của từng con người trên biển đêm. Một chiến thắng không ồn ào, nhưng mang đủ sức nặng của mồ hôi, may mắn và tinh thần thép. Giữa biển đêm đầy sóng gió, mỗi quyết định, mỗi khoảnh khắc của những người lính đều mang ý nghĩa sống còn. Tàu bị tấn công, hệ thống bị làm mù, nguy cơ từ dưới nước dâng lên từng phút. Nhưng cuối cùng, bản lĩnh và sự bình tĩnh của lực lượng Việt Nam vẫn giúp mọi thứ trở về đúng quỹ đạo an toàn. Trận chiến này không chỉ là màn phối hợp kỹ thuật giữa nhiều lực lượng, mà còn là minh chứng cho sự căn trường của những con người đang ngày đêm bảo vệ vùng biển Tổ quốc. Nếu bạn thấy câu chuyện này cuốn hút và muốn chúng tôi tiếp tục tái hiện thêm nhiều kịch bản gay cấn hơn nữa, hãy để lại một bình luận ngay bên dưới. Bạn cũng có thể gợi ý vũ khí, tình huống hoặc chủ đề mà bạn muốn được xem trong các tập tiếp theo. Nhớ bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi. Hẹn gặp lại bạn trong hành trình quân sự tiếp theo.